Il est un peu plus de 8 heures du matin et du dimanche et je suis à l'entrée de ce qu'on appelle le marché, le vieux marché chợ cũ de Ho Chi Minh Ville, Saigon. Vous voyez, comme ça, et c'est dimanche. Il y a quand même des touristes qui se promènent en cette heure-ci. C'est un matin du dimanche et il n'y a pas grand monde. Vous voyez, le marché, c'est comme ça. Et on laisse circuler les gens aussi. Parce que, bon, normalement, c'est comme ça. Lui, il regarde son téléphone, quoi. Et ça, c'est plutôt les légumes. Voyez, au matin, pas au petit matin. Je crois qu'au petit matin, il n'y a pas de stalles, des gens qui viennent ou des gens, des marchands. Non, je ne crois pas. Voilà, le matin, pas grand monde au vieux marché. Dans le temps, on ne vendait pas de nourriture, mais maintenant, ça commence. Et comme ici, par exemple, vous voyez, ça change. Ici, de ce côté, de nourriture. Ils préparent, les gens se préparent pour vendre du phở, du bún, du miếng et du riz, du hủ tiếu. Phở, vous devriez connaître. Bún, ça veut dire aussi noodles. Vermicelle, quoi. Et cơm, c'est du riz cassé comme tam. Et le nom de la femme, c'est Úc Thảo. Même elle est maintenant vieille. Vraiment pas grand monde au marché. Et c'est dimanche matin. Je ne sais pas si les autres jours, le marché est plus... Comment? Il y a plus de monde au marché ou non, mais aujourd'hui c'est dimanche et c'est un peu plus de 8 heures passées. Et c'est comme ça. Et on en vend du riz, c'est notre principal... c'est comme du pain des Français. Et il y a le prix, c'est abordable, sinon on ne peut pas vivre, nous les Vietnamiens. Bon, je suis venu ici pour acheter des trucs. Ça, par exemple. Et autre chose, ça fait 200 000 đồng, hein, ce truc-là. Et chưa mua nữa. Bon, je vais en acheter autre chose aussi. Ça, et kẹo Mỹ có không? Kẹo nougat Mỹ. Il y a des bonbons pour distribuer aux gosses. Lấy đi. Quoi d'autre? Je ne me souviens plus. Ma tête est comme ça, je ne me souviens pas beaucoup de choses. Mais c'est chouette, comme on peut en acheter des trucs machin, vietnamiens aussi bien qu'étrangers, ici. D'ailleurs, dans d'autres petits rayons comme ça aussi. Hein? Bon, je me souviens plus ce qu'il faut en acheter ici. Sinon ça et ça. Rồi, lấy hai cái đó trước đã. Bon, je vais en prendre deux trucs comme ça d'abord et on va voir. Je me souviens plus ce qu'il faut en acheter. Đâu có, tôi nhà quê mà. Con gái tôi mới là Tây. Chứ tôi là nhà quê 100% mà. Dạ, ý là anh ở đây còn con gái ở bên đó. Nó mới về đó, mua cho nó ăn.
Nó thích ăn cái này. Còn kia tôi mua tôi cho. Nè, con gái tôi nó kỳ lắm. Nó đi về là nó đi tay không. Tôi phải mua đó là tôi phát cho con nít hàng xóm. Đúng rồi. Nó là của nó đem về, nhưng thực tế không có đem về cái gì đâu. Đi vô khỏe nặng, đi khỏe. Không phải nó tính nó vậy. Rồi hắn nói mỗi tháng nó cho mẹ nó vài trăm đô tiêu chơi. Cuối cùng có thấy đâu. Mà về đây một ngày hắn tiêu của tôi bao nhiêu đố mấy chị biết á. Tiền nhiều biết không? Ngày hắn tiêu của tôi 500.000. Nói cho biết vậy. Sợ không? Hôm qua là mua áo mua quần là hết 3 triệu bạc. Là cái tới tiền của nó. Thì chú cha hắn tiêu tiền sợ lắm. Kỳ trước nó về cách đây 4 tháng 3 tháng gì nó về. Tiêu của tôi 7,5 triệu. Chưa kể tiền của nó. Có 7,5 triệu Mà được có chưa được nửa tháng. Mà con gái mà thôi chịu. Cha có tiền mà. Cha làm gì có tiền. Cha có tiền mới vậy. Tầm bậy. Cảm ơn bà. Phải kêu bằng bà mới đúng. Hoặc là bác chứ. Đây mới là chị nè. Tôi 70. Em có 6 mấy à? 6 năm mà. Bà. Lịch sự phải kêu chị. Rồi cảm ơn nha. Đi mua cái gì nữa tôi quên rồi. Tôi đầu giờ tôi không nhớ. Tôi phải mua cái gì nữa đó. Để tôi đứng đây tôi nghĩ coi. Buổi sáng là ít chạy thôi hả? Buổi sáng không, ngày nào cũng vậy hay là chỉ có nhật thôi? Ngày nào cũng vậy. Chủ thế à? nhật vắng hơn. Thế à? Chiều hơi đông đông. Nay chủ nhật vắng. Chủ nhật vắng hơn. Thôi đó nghỉ thôi. Thôi được rồi.